Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Trọng Sinh Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi hành trình khiến hàng triệu người phải kinh ngạc. Một người đàn ông dành nhiều tháng sống giữa rừng sâu, chỉ để tự tay xây nên ngôi nhà từ con số 0. Điều gì khiến anh ấy quyết tâm đến vậy? Hãy xem đến cuối video, bạn sẽ có câu trả lời. Ăn theo chú chó trung thành và một giấc mơ lớn, Đại Tráng tiến thẳng vào khu rừng nguyên sinh. Việc đầu tiên anh cần làm là tìm vị trí thích hợp để dựng nhà. Sau nhiều lần quan sát, anh chọn một khu đất bằng phẳng tựa lưng vào sườn đồi. Không chần chừ thêm, Đại Tráng bắt đầu chặt gỗ làm cọc, đánh dấu chính xác khu vực sẽ xây dựng. Từng chiếc cọc được đóng chắc xuống đất. Chỉ bằng vài sợi dây, hình dáng căn nhà tương lai dần hiện ra. Nhưng phần khó khăn nhất chỉ vừa mới bắt đầu, đó là đào móng cho căn nhà bán ngầm. Một công việc cực kỳ nặng nhọc, lớp đất đỏ vừa cứng vừa bám dính. Mỗi nhát xẻng đều phải dốc toàn bộ sức lực. Thế nhưng anh không hề bỏ cuộc, bởi phía trước là ngôi nhà trong mơ của chính mình. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn và xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trọng Sinh Review và bật chuông để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo nhé. Sau rất nhiều ngày lao động, cuối cùng một hố móng khổng lồ cũng xuất hiện. Nhìn độ sâu của chiếc hố cũng đủ thấy Đại Tráng đã bỏ ra bao nhiêu công sức, nhưng anh vẫn phải tiếp tục đào các hố đặt cột. Đây là phần quyết định độ bền của cả căn nhà, không được phép sai sót. Sau khi hoàn thành phần móng, Đại Tráng chuyển sang chuẩn bị vật liệu. Anh đi khắp khu rừng, lựa chọn những thân cây phù hợp nhất. Nhìn thì không quá lớn, nhưng mỗi khúc gỗ đều nặng vô cùng. Anh phải vác từng cây một trở về công trường. Khung chính của căn nhà bắt đầu được dựng lên. Từng cột gỗ được đặt vào đúng vị trí, rồi nền đất thật chặt để cố định. Khi hàng cột đầu tiên hoàn thành, không gian sống dưới lòng đất dần hiện rõ. Để tăng độ chắc chắn, anh liên kết các cột bằng xà ngang. Mỗi đầu gỗ đều được cưa, tạo thành các rãnh khóa hình chữ V. Đây là kỹ thuật mộng gỗ truyền thống vô cùng thông minh. Nếu là bạn có dám bỏ lại cuộc sống hiện tại để vào rừng tự tay xây dựng một ngôi nhà như thế này không? Hãy bình luận có hoặc không và cho mình biết lý do nhé. Cuối cùng, khúc gỗ cuối cùng cũng được lắp vào đúng vị trí. Chỉ cần vài nhát búa điều chỉnh cẩn thận, bức tường đầu tiên đã hoàn thiện đầy chắc chắn. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ, những khe hở còn khá lớn. Nếu để nguyên, mùa đông gió lạnh sẽ dễ dàng tràn vào bên trong. Vì thế Đại Tráng quyết định sử dụng đất đỏ để trám kín toàn bộ bức tường. Anh nhét cỏ khô vào trước để tạo lớp liên kết, sau đó mới nén từng lớp đất thật chặt vào từng khe hở. Từng mảng đất được vuốt phẳng cẩn thận, khi khô lại, chúng cứng gần như đá. Nhờ vậy căn nhà sẽ giữ nhiệt tốt hơn và chống ẩm hiệu quả. Sau khi hoàn thành phần dưới lòng đất, Đại Tráng tiếp tục dựng phần nổi của căn nhà. Khung gỗ lần lượt được dựng lên từng cột một, mỗi thanh xà đều được đặt chính xác. Các lỗ liên kết được khoan hoàn toàn bằng dụng cụ thủ công, sau đó cố định bằng những chiếc chốt gỗ chắc chắn. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ kết cấu này không dùng đến một chiếc đinh nào, thế nhưng vẫn cực kỳ vững chắc và bền bỉ. Tiếp theo là hoàn thiện hai mặt tường còn lại. Những thân gỗ tiếp tục được xếp chồng lên nhau, rồi khóa chặt bằng chốt gỗ. Đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Dù công việc khá lặp đi lặp lại, Đại Tráng vẫn kiên trì không nghỉ. Ngay cả chú chó Quan Cai cũng luôn ở bên như đang âm thầm cổ vũ chủ nhân. Chẳng mấy chốc, ba mặt tường đã hoàn thành. Hình dáng căn nhà ngày càng hiện rõ trước mắt. Riêng mặt trước được thiết kế hoàn toàn khác. Đại Tráng lựa chọn kết hợp gỗ ngắn cùng đất nện. Kiểu xây này khá giống tường đất truyền thống. Một lớp gỗ, một lớp đất, cứ như vậy xếp chồng lên nhau, vừa bền chắc vừa có khả năng giữ nhiệt rất tốt. Tiếp theo, anh bắt đầu chuẩn bị xây lò sưởi trong nhà, nhưng trước hết, anh phải vào rừng tìm những tảng đá phù hợp, rồi kiên nhẫn vận chuyển từng khối về. Công việc xây lò sưởi chính thức bắt đầu. Mỗi viên đá đều được lựa chọn và ghép rất cẩn thận. Nếu bạn yêu thích những hành trình xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để đồng hành cùng mình trong những chuyến phiêu lưu tiếp theo nhé. Từng hàng đá dần được nâng cao theo thời gian. Một chiếc lò vừa có thể sưởi ấm, vừa phục vụ việc nấu ăn đang dần thành hình. Điểm quan trọng nhất chính là hệ thống ống khói. Vì vậy Đại Tráng đặc biệt cẩn thận trong từng công đoạn. Để tăng độ chắc chắn, anh còn đặt những tảng đá lớn lên phần đỉnh. Chiếc lò sưởi cuối cùng cũng hoàn thành. Đã đến lúc kiểm tra thành quả. Đại Tráng nhóm lửa bằng những cành củi khô. Ngọn lửa nhanh chóng bùng cháy, khói được dẫn thẳng lên ống khói một cách hoàn hảo. Vậy là mùa đông khắc nghiệt cũng không còn đáng ngại. Hệ thống sưởi đã hoạt động đúng như mong đợi. Chờ đến lượt cửa và cửa sổ, Đại Tráng muốn tự tay chế tạo tất cả. Anh quyết định làm hai ô cửa chớp hoàn toàn bằng gỗ. Trước tiên là phần khung cửa, sau đó cắt những thanh gỗ nhỏ theo đúng kích thước. Các lỗ liên kết được khoan tỉ mỉ, từng thanh gỗ lần lượt được lắp vào khung. Một bộ cửa chớp mộc mạc đã dần thành hình. Nếu bạn cũng yêu thích những công trình sinh tồn như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để ủng hộ mình nhé.
Đại tráng lắp cửa vào đúng vị trí đã chuẩn bị, các khe hở tiếp tục được trám kín bằng bùn. Điều thú vị nhất xuất hiện ngay sau đó, anh tự thiết kế một cơ cấu đóng mở bằng dây kéo, chỉ cần kéo nhẹ, ánh sáng trong căn nhà có thể điều chỉnh dễ dàng, một ý tưởng cực kỳ thông minh. Đây thực sự là công nghệ cao trong hoang dã. Phần khung 9 giờ đã hoàn thiện, thử thách tiếp theo là mái nhà. Đây cũng là hạng mục khó nhất của cả công trình. Anh bắt đầu dựng các thanh xà chính, mỗi thanh đều phải được đẽo gọt thật chính xác để chúng khớp với nhau gần như tuyệt đối. Đến đây, bạn sẽ chấm bao nhiêu điểm cho tay nghề của Đại Tráng trên thang điểm từ 1 đến 10? Theo bạn, liệu một mình anh ấy có thể hoàn thành toàn bộ căn nhà này mà không cần bất kỳ sự giúp đỡ nào? Hãy để lại số điểm và ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Mình sẽ đọc và phản hồi những bình luận thú vị nhất. Khung mái cuối cùng cũng hoàn thiện. Đại Tráng bắt đầu lợp lớp gỗ chống thấm đầu tiên, từng tấm được xếp ngay ngắn, rồi cố định chắc chắn. Anh vẫn chừa lại một khoảng trống, đó là vị trí dành cho ống khói. Tiếp theo là chế tạo ống khói. Anh tìm được một thân cây rỗng tự nhiên, nó gần như là chiếc ống khói hoàn hảo. Trong lúc dọn sạch phần mục bên trong, anh bất ngờ phát hiện rất nhiều ấu trùng béo mập. Đây là nguồn protein quen thuộc trong môi trường hoang dã. Sau đó thân cây được đưa lên mái, lắp hoàn hảo với vị trí đã chừa sẵn. Các mối nối tiếp tục được trám kín bằng bùn. Lớp chống thấm đầu tiên hoàn tất. Để yên tâm hơn, anh phủ thêm một lớp bảo vệ lên mái, tấm bạc giúp tăng khả năng chống nước. Cuối cùng là lớp rơm truyền thống bên ngoài. Vừa giữ nhiệt tốt vừa giúp căn nhà thông thoáng. Để mái nhà trông gọn gàng hơn, Đại Tráng bắt đầu cắt tỉa từng bó rơm, sau đó lần lượt mang chúng lên mái. Đây là công đoạn đòi hỏi sự kiên nhẫn tuyệt đối. Một lớp rơm lại phủ thêm một lớp bùn, rồi dùng tấm ván gỗ nén thật chặt để tăng độ bền. Theo bạn, với những gì đã làm đến thời điểm này, Đại Tráng xứng đáng được chấm bao nhiêu điểm? Hãy để lại số điểm của bạn dưới phần bình luận. Mình rất muốn biết ý kiến của mọi người. Đừng rời mắt, bởi chỉ còn vài công đoạn nữa thôi, căn nhà giữa rừng sẽ hoàn thiện và thành quả chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Sau nhiều giờ làm việc không ngừng nghỉ, toàn bộ mái nhà cuối cùng cũng được hoàn thiện. Một lớp rơm và đất dày bao phủ toàn bộ phần mái, nhưng Đại Tráng vẫn chưa dừng lại. Anh sử dụng những mảnh vỏ cây cong làm ngói nóc, giúp ngăn nước mưa thấm vào khe tiếp giáp. Đến lúc này, phần mái đã hoàn thiện gần như hoàn hảo, căn nhà đã có mái che vững chắc. Việc tiếp theo là chế tạo cánh cửa. Đại Tráng xẻ một thân gỗ lớn thành nhiều tấm ván, mỗi tấm đều được cắt với độ chính xác rất cao. Sau đó khoan lỗ để liên kết, các chốt gỗ được đóng thật chặt. Một cánh cửa chắc chắn dần xuất hiện. Đến lúc thử lắp đặt, thế nhưng mọi chuyện không diễn ra như mong đợi. Phần đỉnh cửa vẫn chưa khớp với khung hình vòm. Tuy nhiên điều đó không làm khó được anh. Đại Tráng nhanh chóng đánh dấu phần cần chỉnh sửa, rồi cắt bỏ từng chút một, áp thử thêm lần nữa. Lần này cánh cửa đã khớp hoàn toàn. Ngôi nhà cuối cùng cũng đã có cửa, giờ chỉ còn hoàn thiện nội thất bên trong. Đầu tiên là phần sàn nhà. Đại Tráng cắt những khúc gỗ thành từng lát nhỏ, chúng sẽ trở thành những viên gạch gỗ tự nhiên. Một lớp bùn được trải đều lên nền, sau đó từng miếng gỗ được đặt ngay ngắn. Anh dùng sóng rìu gõ nhẹ để cân bằng bề mặt. Loại sàn này vừa bền vừa chống ẩm rất tốt, đồng thời còn giữ nguyên mùi thơm của gỗ tự nhiên. Tiếp theo là làm những chiếc kệ treo trên tường. Anh khoan từng lỗ nhỏ, rồi lắp các thanh gỗ vào để tạo thành giá đỡ. Bên cạnh đó, chú chó Quan Cai vẫn luôn theo sát. Nhìn biểu cảm của nó, có lẽ cũng đang nóng lòng chờ được chuyển vào ngôi nhà mới. Món nội thất quan trọng nhất tiếp theo chính là chiếc giường. Đại Tráng dựng một khung gỗ chắc chắn ở góc nhà. Đây sẽ là khung giường, nhưng chỉ có khung thôi vẫn chưa đủ. Anh còn cần một tấm đệm. Đại Tráng lấy một chiếc bao vải lớn, rồi cẩn thận khâu kín các mép bằng dây thừng để chuẩn bị làm nệm. Vậy chiếc đệm này sẽ được nhồi bằng gì? Đại Tráng chọn loại cỏ dại mọc khắp khu rừng. Loại cỏ này vừa mềm vừa đàn hồi rất tốt, hoàn toàn có thể thay thế đệm hiện đại. Anh cẩn thận nhồi đầy từng nắm cỏ vào chiếc bao vải, càng đầy thì càng êm. Chẳng bao lâu, một tấm đệm tự nhiên đã hoàn thành, đặt lên khung giường gỗ. Đại Tráng nằm thử và nở nụ cười đầy mãn nguyện. Sau biết bao ngày lao động không ngừng nghỉ, căn nhà bí mật giữa rừng sâu cuối cùng cũng hoàn thành khi màn đêm buông xuống. Đây sẽ là đêm đầu tiên anh chính thức nghỉ lại nơi này. Củi đã được chuẩn bị sẵn, ngọn lửa nhanh chóng bùng lên trong lò sưởi, hơi ấm lập tức xua tan cái lạnh của núi rừng về đêm. Cả căn nhà bừng sáng trong ánh lửa ấm áp. Đã đến lúc tự thưởng cho mình. Bạn còn nhớ những ấu trùng anh tìm thấy lúc làm ống khói chứ? Đêm nay chúng sẽ trở thành món ăn đặc biệt. Đầu tiên là nhào bột làm bánh, chiên vàng đều cả hai mặt cho thật giòn. Nếu là bạn, liệu bạn có dám thử món ăn này không? Hãy bình luận có hoặc không nhé. Sau đó, những con sâu được chiên vàng rồi đặt lên mặt bánh. Một chiếc pizza phiên bản sinh tồn độc nhất vô nhị đã ra đời. Nhìn qua có thể hơi lạ, nhưng với người sống giữa rừng, đây lại là nguồn dinh dưỡng quý giá. Đại Tráng thưởng thức ngon lành. Sau bữa tối, anh đun một ấm nước, rồi pha cho mình một tách trà nóng, lặng lẽ tận hưởng sự bình yên hiếm có. Nhưng bữa tối vẫn chưa kết thúc, anh tiếp tục nhắm bếp, chuẩn bị thêm một bữa thịt nướng thơm lừng. Ánh nến được thắp lên, khung cảnh ấy khiến căn nhà nhỏ giữa rừng trở nên ấm cúng đến lạ. Đêm đã khuya, Đại Tráng kiểm tra lại bếp lửa.
đảm bảo hơi ấm sẽ duy trì suốt cả đêm. Nhẹ nhàng cởi giày, rồi nằm xuống chiếc giường do chính tay mình làm nên. Bên cạnh, Quan Cai cũng đã chìm vào giấc ngủ. Bên ngoài là màn đêm và khu rừng tĩnh lặng. Bên trong là ánh lửa, hơi ấm và cảm giác bình yên. Có lẽ đây chính là cuộc sống mà Đại Tráng luôn mơ ước. Còn bạn, nếu có cơ hội sống một đêm trong căn nhà này, bạn có sẵn sàng không? Hãy chia sẻ ý kiến của mình nhé. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Trọng Sinh Review đến những phút cuối. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn. Chúc bạn ngủ ngon và có những giấc mơ